Xin chào các bạn, chào các bạn đến với kênh du lịch biển Cà Lo. Hôm nay thì mình đến tại một địa điểm du lịch rất là nổi tiếng khi mà du khách tới với biển Cà Lo, đó là chính là đảo Lan Châu. Trước mặt các bạn đang nhìn thấy đấy là một cái đảo, nó là một bán đảo các bạn ạ, nó ở sát với đất liền. Và khi các bạn tới tham quan du lịch biển Cà Lo thì các bạn sẽ tới đấy, và ở phía đằng kia chỗ này mình sẽ zoom lên cho các bạn. Đây, đây, ở đây thì các bạn sẽ lên thuyền ở đây, và sau khi lên thuyền ở đấy thì các bạn sẽ là đi ra tour du lịch ở Đồng Ngư. Ở phía ngoài kia đây các bạn. Đồng Ngư cách đảo Lan Châu này tầm khoảng 6 km. Các bạn đi mất tầm khoảng 2 đến 30 phút. Ở đấy là nơi mà mọi người đang tập trung lúc đánh lưới về. Đây các bạn thấy đấy, thuyền và mùng của ngư dân ở đấy, họ đánh cá ở ngoài biển về, sau đấy họ tập kết ở đây. Lúc buổi sáng các bạn đi du lịch ở đấy thì buổi sáng sớm tầm khoảng 5 giờ tới 6 giờ sáng ấy, mọi người tập trung ở đây rất đông, buôn bán hải sản ở đấy. Đấy, các bạn thấy không? Nếu có dịp các bạn tới thì các bạn tới biển Cà Lo thì hãy đến với đảo Lan Châu. Ở đấy thì rất đẹp, phong cảnh ngắm biển thì cực kỳ đẹp.